Y như là rằng luôn á, tới giờ nấu cơm là tôi bị giành việc luôn á, không biết làm sao luôn á. Tính xào đồ ăn, cái anh nói thôi để anh làm cho. Quay qua tôi tính nấu canh á thì chị nói để thôi để chị làm cho. Ủa vậy là sao vậy mọi người? Vậy là giá trị của tôi trong căn nhà này là cái gì? Vậy rồi thuê tôi về đây để làm gì ta? Tính ra đây là công việc của tôi á mấy bà, mà giờ không cho tôi nấu. Ủa mấy cây kéo đây anh thấy không? Rảnh quá tôi đi tới đi lui, cái tôi lấy điện thoại tôi quay. Trời ơi, gặp cái kiệt cảnh này ha, là đi giúp việc chỗ khác chắc bị đuổi 8 đời dương rồi á mấy bà ơi. Không cho tôi nấu thì giờ tôi dọn cơm, mà không lẽ tôi nấu ăn không hợp khẩu vị hay sao? Hay là tôi nấu dở quá ta? Nhưng mà tôi ăn tôi thấy tôi nấu cũng được á, cũng ngon mà. Sao kỳ vậy? Đây là lần đầu tiên tôi đi giúp việc luôn á mấy bà. Có ai gặp tình cảnh này giống tôi không? Đi giúp việc mà tối ngày chủ nấu cho ăn không à? Sao tôi khổ dữ vậy trời? Trời ơi, tôi đang phân vân, tôi suy nghĩ không biết là làm việc như thế này thì cuối tháng tôi bị trừ luôn không ta? Mà thôi kệ đi, cơm dọn ra rồi, mời mọi người ăn cơm cùng với em, cùng với gia đình bất ổn này nha.